whether that played into the hands of Unlimited Potential, because of course Đó là Danny's trận về champion game đấu thứ capacity. hai Yeah, giữa they did give him Unlimited the Rex Potential side, và which you thought VICIGAMIng. might be a small Thì mistake. trong game Danny đấu đầu loves tiên that champion. We thì saw how họ much đã có pressure he một was cái placing khá across thuyết the phục board, trước but thì mình by the end of the game, the áp đảo Gragas was mọi still thứ a từ big force to be reckoned with, and he tiền was still the big đến fat thế man chấp that we các know kiểu he is. And đều áp so đảo much hết. work, and they Và opted trong game đấu towards thứ the hai này same VICIGAMIng similar có vẻ bans, at chiến least thắng at giữa the áp đây start of the last ban. mong đồng Yeah, well, of của course, the Hotline. Cassiopeia is going to leave the table Cấm đầu here, tiên so bên Tom phía của not áp going đó to là pick that one up, Cassiopeia but nhằm Callisto a chịu little hay bit to, further còn bên phía down. của VICIGAMIng VICIGAMIng want đó to là take that one Kalista away nhằm immediately. những cái Unlimited sự Potential chọn waiting a little while cấm before nó mang tính chất really kiểu metagame rồi. focusing in on what they're going to do. And if you were Unlimited Potential, what would Và you be tất nhiên taking là away với from Vici việc here? mà Because of course, you cấm may đi as well try Cassiopeia and focus on thì getting áp the same không muốn situation again. Yeah, you don't VICIGAMIng really mở need ra to trận adjust VICIGAMIng. your bans by any Thiếu means, điểm because giữa mà what nó happened quá last mạnh, game was quá mạnh ở trên what cuối you trận đấu. wanted to happen. You came Yeah, out if it ahead. ain't And broke, Tôi đang don't nghĩ đến fix một it. cái yeah, if you don't tình need huống to mà ban áp a họ có jungler thể and you can là target cao ban and tốc still lên come ahead in a game, muốn you don't really need to. kết And you can see the thúc trận đấu adjustment với here cảm from thấy tốt hơn. VICIGAMIng Oh, is yeah. to get rid of the Trận Gragas. cầm thứ hai chắc chắn rồi. Gragas was Amy definitely đánh a Gragas massive quá point hay there. No trong trận matter đấu how vừa far rồi, rất là Vici put him nhiều behind, cấm ngay. Amy was able Một to vị make tướng it mà gọi happen. là So, vừa look, just ở remove metagame it. hiện tại này. Force Amy to Rồi play lại something còn else. mạnh Unlimited và Potential thêm now nữa là with người the đi rừng bên phía kia. last ban Bên phía option. áp Urgot anh is ta đánh still Gragas available. cũng người tệ Definitely a một chút nào cả. worthwhile ban there if they decide to take that one off the board. There's also the possibility of the Rek'Sai or a Sejuani, as we're seeing, Rồi being lượt banned thứ ba. in response because the Những jungler lượt has cấm been cuối cùng bên taken phía away. áp đó là Hecarim Now cũng như you là have to either Sejuani ban the nhằm Rek'Sai or a một Nunu, or you can opt lượt to give them cấm one and you nhằm pick chỉ the other. Danny, It's a big một lượt decision nhằm that vào needs to be Hecarim. made. Do you want to get rid of Cấm the đi Urgot cho perhaps Hecarim that rồi, bây giờ has biết been là banned in the VICIGAMIng first họ game? cấm Would đi. you want to keep it so Vị that trí the nào Urgot đây? is Còn available? đường trên Make đi them rừng first rồi. pick a jungler, Còn for đường trên nữa. example, such Trên as của maybe Long that thì Rek'Sai that they do Gna, want. anh chàng And then you can anh pick chàng Nunu Long and anh ta đánh Urgot Gna in the trong one trận đấu vừa rồi rotation. khá It's tốt. very big decision Khá with tốt this next và ban. liên tiếp có những We'll tình see huống what mà they anh do. I ta actually would dùng like cho to see mình them cái not đạn ban nặng. away the Làm jungler cho here. The rất nhiều thành Kassadin viên is của going to VICIGAMIng leave không phải the chỉ một table. lần mà Azir hai is lần still available as và well, which was a hai ban ba from the lần đó. previous Tất nhiên game. là những cái lần Of đấy course, Xiaoyang gần như là bên very phía của comfortable on VICIGAMIng that họ one, hỗ but trợ. VICIGAMIng, Oh, they wow. don't want to see the Cấm đi cho Kassadin mình this đó time. là It means that Xiaoyang able to pick up the Kassadin. Azir, more than happy to first Kassadin pick it trong tay away. của Xiaoyang. Does give Cũng Dandy hợp lý. sort of his Cũng pick hợp of lý the khi litter mà as far Kassadin as nếu these mà chúng junglers ta are một lần concerned, trong and những điều Carry khả could năng even bắt play Rek'Sai in the và top những lane mục if he tiêu wants to yếu take that. máu bên phía Well, yeah, của he definitely VICIGAMIng could, nếu and có they chỗ này have the sát option thủ of, I pháp sư. suppose, taking the Đấy, Rek'Sai một top trong những Nunu tướng jungle như and leaving him with Kassadin bắt barely lẻ rất anything tốt available cũng như across là the bắt board mục here for tiêu junglers. And Yeah, sort of forced onto the trong Jarvan, giao tranh perhaps. cực kỳ yeah, tốt. but either Nên way, là I cấm wouldn't đi be cũng không có surprised gì if they sai do pick cả. up a jungler. The Nhưng mid khi laner mà has been picked from đã Unlimited cấm cho mình Potential, Cassiopeia so rồi I don't think it'll Giao be the Giang Riven, chủ động but they lựa may chọn cho look mình towards tướng the ở Gnar, kia. perhaps with the Ở Rek'Sai kia or the thì Nunu là to một take trong những away pháp from sư the mà top laners. có cái Or sức mạnh nó Alistar, tăng which we tiến have dần seen a từ lot of đầu bans. đến cuối trận Yeah, đấu. banned Và tất actually nhiên là away một from sự rất Heart, an so now toàn they're cho going to những pick viên that của one away Unlimited as well. Potential. Dandy Khi thinking mà about họ heading over towards the đã Nunu, được which chủ is động going to be những locked tình huống mà away. nếu như chẳng hạn Amy, như VICIGAMIng họ dẫn trước chẳng few hạn, vẫn còn options nói here, đến but sức mạnh Rek'Sai is của of những vị course tướng mà still kéo về available. cuối He trận can head trong onto cuối that trận. champion if he Không wants to. hề yếu đi một tí nào. Điển hình Xiaoyang, như là we'll see một whether viên. they're going to lock away the top laner here or whether they're going to pick up sort of a jungle and support Hai combo, lượt maybe chọn tiếp save theo the bên AD phía carry. VICIGAMIng and nhằm the top vào laner until the hỗ last trợ couple đó là of picks Mata here. với You know, Amy Alistar does và like a Dandy bit of với Lee Sin, Nunu. I have been Kiểu informed. như So này thì tôi nghĩ Well, that's rằng true. là bên he phía has the VICIGAMIng option họ of đang picking có that những up into the cái Nunu. lựa It's chọn tiếp interesting theo because nó the hướng đến trading kiểu is mua vô combo quite chẳng hạn. even. Nunu doesn't take the damage, Servia but là they một do trong opt những vị tướng towards sát the thủ có thể Rek'Sai. dùng I lại want khá to get tốt that away. And the với Urgot, Urgot, very đồng thời smart, strong là AD carry. với cái Yeah, tốc sort độ of đến Urgot từ went a chiều little bit cuối đuổi unnoticed thì there. các Did thành get viên banned của away VICIGAMIng in có the thể tiếp previous cận rất series, nhanh, but có thể tiếp cận rất Skach nhanh does trong have the tình huống áp opportunity to pick và that one tạo up if ra they gọi want là to. tiếp cận giao tranh VICIGAMing now. rút khỏi giao tranh khá nhanh. Do they just go to a Sivir? Thế nên là
một sự Well, it chọn hợp looks like lý. he will be defaulting to a Sivir. That's a very Tôi good đã nói rồi, assumption đó to là make. Sivir It does chọn well hợp lý. into the Urgot at Để the đi very đường least. lại với Able to Urgot spell cũng như shield là or push the có Urgot into khả lane, năng bút tốc into đến the những tower, cái chiêu make cuối him của waste ta. all of his mana in the laning phase. Hẳn rồi, The tất Nara nhiên is being thì mình hovered now. I họ do sẽ think it'll gặp be that taken away. rất That or nhiều, the họ sẽ gặp- Maokai họ most sẽ có rất likely nhiều is cái the top lợi thế option. So khi we'll mà see what they go with here. tạo ra được một cái pha giao tranh. If they go Nó for đầy another đủ, AD có đầy đủ carry từ that tốc isn't độ the đến Sivir, khả they'll năng bất most ngờ, likely bất be ngờ, going for a giống lane như đội swing. quả của nó. Yeah, well, Bên we'll phía see của what Up does những come lựa chọn through tiếp theo. there, but Emi với Harry, of course, Rek'Sai. has played a heck of a lot Rek'Sai of mà Gnar trong in những his cái mà career đang đi đường thus khá tốt far. này, More và than happy to đây lock là that một cái kèo one đấu away, giữa một force cái long to team play đi đường something cỏ that he là may Nunu, not trong necessarily này be là as Danny comfortable on. và He has một cái already team played đi đường Jarvan đó là Rek'Sai in the của Nas. Danny. We'll see whether the full AD with an Infinity Đã Edge lộ ra cái Jarvan con is going bài to xạ head into thủ that rồi, top thì bây lane. giờ Man, that thì was such a cool đường build. trên I và loved it hỗ so trợ Actually a much. là phenomenal những build. vị trí cuối cùng mà Loved it, Unlimited but Hart Potential thinking họ about lựa what chọn he trong wants trận to này. grab here, and with Sketch hovering over a Draven, I don't know where Urgot's going. Let's not
counter eggs till they hatch at the moment. Let's see Trận what này they thì bên plan phía on doing. They have VICIGAMING been họ hovering a có lot of khá nhiều different champions, the có Bard rất being nhiều hovered trường again. có khả năng chống chịu We're tập still tốt. not sure what they're Đến actually từ going to lock in. They're Asta, like waiting until the Nunu, last là cái này second. đi từ Yeah, trên damn, cả I'm so nó carry excited với for a Na nữa. potential top Và lane Urgot. lần này cần thêm Not going to happen this time nữa around để though, đi as đường long lại as với he's going to Ozia. try his hand at Đi the đường lại với Rumble, Ozia thì picking that trong one trận đấu into này the thì Đông Gnar đang this cũng cầm time around, going for a little bit of mid-game power, and with sát thủ Urgot có thể and để Ozia Rumble và tất nhiên là một and tướng Rek'Sai, that is so much power in the mid-game, and then you've got sort of the late-game insurance of Azir. Yeah, and they have a lot of scaling damage as well. The Azir Rumble do a lot in the quyết late định game. là cầm Urgot, and Rumble even a để đi đường Rek'Sai lại just với does a ai lot đây? of damage. You've got a big front line. Na. Very Rumble là một well-rounded trong team nói chung comp là that seems to do a lot at almost all stages of tướng the game. có thể khắc besides chế được the Na, six phase. có thể khắc chế được Na. We're still waiting for the Tuy nhiên last thì khắc pick chế here for mạnh nhất VICIGAMING, but the four khắc chế members mạnh they nhất have, của none of them really Na going to thì die anytime không soon phải là either. Rumble. Yeah, well, Tuy nhiên it's về true. cái kèo đấu We're ở đường possibly trên going to này have some tôi fairly vẫn drawn-out dành ra một fights, and chút ưu there thế are some nghiêng alarm về bells going on in người my trên mind thì here rõ as hơn. Trung locks Rõ ràng away là that một Vladimir, có because khả the năng gây duo nhiều như là of Vladimir and như Rumble Nunu thì is có lo next thì to anh ta sẽ ít 0 nhiều gây khó khăn. CC in Yeah. that Cho mid carry lane. trong cái thời That, điểm yeah, đầu trận đấu cũng như exactly. là trận Now I đấu. think about it, they don't have a whole Và lot between con bài all hỗ of trợ their cuối team. cùng bên phía của Na Up là has no Nautilus, CC unless he's một Mega cái Gnar. sự lựa chọn theo And they've tình got the huống cặp Alistar đôi. with the head Ở thời điểm pulverized meta game hiện combo. tại thế này You've got thì Ice Balls, Urgot which is a cũng như slow là amount, so it's not an Nautilus là exceptional một amount of trong những CC, bài- but it's một trong những consistent. cái But hai overall, tướng mà they don't really gọi là possess a lot of bài chung hard đi engage nhau or dưới. consistent hard engage. It'll be all or nothing or kiting back will be what they look to do. Yeah, and a lot hỗ of it trợ is của hai going to bên be đều on là Mata, những making tướng sure gọi that là he's khả in the năng right chống chịu rất positions, tốt. headbutt pulverizing his way Có thể into bảo these kê cho fights những and người getting của things mình. happening, Và but when all of your eggs are in the kèo đấu basket giữa hai of xạ thủ the cow, thì đúng là cái kèo đấu could be running gọi into là some tốt problems nhất here just của a Urgot. little bit. Đó là But kèo of thủy course, điện. with the Và Nunu, tất nhiên là trong is trận đấu able này to thì sẽ secure a không lot được of điểm. jungle pressure. chắc chắn We've là seen sẽ this không được before, but as we go down the lineups, it's all pretty À standard không, here. I mean, Vladimir với một Azir was cái seeing a bài lot mà of kiểu play Andy pick cho mình towards dự the đoán là end mình of the luôn LPL luôn season rất có thể previously. rất có thể đó là cái việc mà And of course, sẽ có Sivir đồ into đường Urgot để is cho something that we were seeing a ăn lot sớm. towards the end as well. Cái bài Vladimir ăn into sớm Azir was thì the mid cái lane đội nào mà matchup lựa that chọn we've just Nunu hovered thì over, đừng and that's a hay very hay interesting có những matchup cái because there's a đường lot of chiến thuật trading chơi như thế. throughout. Azir's a very volatile champion, doesn't have a high amount of health, but if he does look to trade with a Vlad, it tends to be an all-in style trade, so there might be a lot of jungle pressure in that mid lane. Yeah, well, if there is, I mean, we've mentioned this before, it might sort of go into unlimited Và chúng ta potential. cùng chờ trong một ít phút nữa trước khi mà bước vào cái game đấu thứ hai này. Ladies and Đấu thứ hai gentlemen, này. we want to be hopping into the rift as soon as possible, but man, Kèo đấu unlimited này potential thì again thật sự with là a trong brilliant game đấu draft này hai đội Yeah, muốn their kéo draft looks so muốn well-rounded. muốn They've kéo got trận đấu về damage cuối trận throughout đấu the rồi. entire game. They've got the tankiness, they've got Kiểu the mà damage. pick cho mình toàn And they kiểu just look to be Ozia so rồi strong right now through their drafting Vladimir plans. Their coaches và are những cái vị tướng Yeah, mà they're really có doing khả some năng work here, and đánh chết từ late Vici, they may đánh chết từ need late game. to Và sort tất of nhiên là late game think thì about gần exactly như là what's going to đội be một hai going đội on đều here, because ngang I mạnh mean, ngang so nhau. far, I mean, they lose to OMG Uh, yesterday in Rumble game one. They là một managed to trong pick những up tướng mà a win in the tôi game khá two, thích. but Tôi seeing khá if they thích can những do it tướng again as we hop đi on. đường trên và lên theo hướng gọi là sát thương pháp thuật. Nhưng tất nhiên thì cái khả năng chống chịu đòn cũng như là khả năng gây thương thì không hề thiếu đi một chút nào cả. Và cái chiêu cuối mà tên lửa của Rumble And rõ here we are, ràng ladies and gentlemen, onto the và rift, the tôi game nghĩ two nó là between cái Unlimited khả năng Potential phân and chia giao tranh của nó VICIGAMING. là Of mạnh course, rất all mạnh of nếu Vici như now dùng sort of nếu như dùng chính xác. piling towards Các thành viên của VICIGAMING họ có thể là lao lên rất nhanh, of the nhưng map. tất nhiên là khi mà gặp phải một cái mưa tên lửa của Rumble Nothing going to nó come có thể from gọi là besides the khiến cho đội very hình họ bị chia standard cắt. deep vision being placed. Yeah. Looking to see if they can spot a 1v2 matchup. And Cả 5 thành viên bên Civic phía going straight của towards the top Up lane, họ not đều gonna đang be tập spotted trung until ở khu quite vực đường late in the trong wave if khu they vực đỏ này. choose for it. Có And những con mắt được cắm ra rất doesn't sớm seem từ bên like phía they're going to VICIGAMING go rồi. from here just yet because they're all sitting near mid. Yeah, and it is going to be Mata and Endless not wanting to walk over wards. There are a whole lot of them littered throughout the jungle, though. Oh, I might spot them. Yeah, they may Và need to be đúng như tôi careful. nói đó là việc mà It's a có đổi cute đường, little ward có đổi around the đường blue đến từ buff. They have been pinged out. Up. Như Up. So Vici, Họ muốn clear cho vision. xem nào Up thì Unlimited như vậy potential, able to Rumble get sẽ the lane đi swap. xuống I để có like thể this. solo They lên opted với for lại the lane swap in the Urgot. We don't often see it because solo Urgot lên is với so cả good at trading in the early, well, not early level Via và 1 and 3, but Alistar. from there on out, Oh, once he yeah. has Hơi khó every hiểu một spell, chút. it's so hard to trade. And À the không, Civic, anh even ta with vẫn the đang đứng ở đây, skill anh shield ta vẫn đang đứng ở đây. available, uses an acid damage. Rumble và Nautilus.
before you throw it. Những người đi đường trên và đi hỗ trợ bên phía up họ vẫn đang tập trung hết ở đây. Và Rumble vẫn chưa có dấu hiệu mà anh ta ra đường. Đi cùng Emin là mình biết. Tôi nghĩ nó là gánh. Đầu tiên nó sẽ là giúp cho Rek'Sai vào cướp bộ đỏ bên phía của Dandy. Gần như chắc chắn là các thành viên bên phía của up họ biết chắc rằng đó là việc mà Dandy với một cái người nút sẽ ăn cho mình cái bộ xanh đầu tiên và sẽ không có một cái tình huống phòng bị nào bên bộ đỏ cả. Và như vậy là bộ đỏ đã dành cho Emin rồi.
Emi với bùa xanh bùa đỏ như thế này anh ta phải đi ganh ngay từ những lever đầu, điển hình như là đây. Đây là một tình huống mà carry đi vào và tốc biến, anh ta phải tốc biến là cái chắc rồi, đốt rồi và làm gì đây? Không hề tốc biến. Carry vẫn quyết định lì đòn đến cùng mà không hề tốc biến mà chỉ chạy thẳng trụ thôi. Tất nhiên là cái trụ thứ hai thì nó có khả năng cộng giáp rồi, đâm ra là anh ta sẽ không chết trong cái tình huống đó. Còn bản thân của Rek'Sai thì mới có cho mình cái lever 2 thôi. Lever 2 thì anh ta sẽ cộng một điểm quy và một điểm ghép. Thế nên là chưa có cái chiêu ngồm hoàng ngấu nghiến. Ngồm hoàng ngấu nghiến là một trong những cái chiêu mà mạnh nhất, một trong những kỹ năng mà gây thương nhiều nhất của Rek'Sai. Nếu như mà thanh nộ đủ thanh nộ thì Rek'Sai có thể gây sát thương chuẩn với cái chiêu đó. Và tất nhiên là Rek'Sai mới có lever 2 thì anh ta cũng chưa có được cho mình cái chiêu E. Đâm ra là vừa rồi tình huống mà Emi và Long quyết định là về. Nhưng đây là các thành viên của VICIGAMING. Tôi đã nói đến cái chiêu bài gọi là pick Nuru để đi ăn rồng sớm, và bản thân của Dandy anh ta vẫn có cho mình bùa đỏ đổi bùa như nhau, và bây giờ thì con rồng đang được ăn bởi các thành viên của VICIGAMING rất nhanh và không hề một chút tầm nhìn nào đến tận điều áp cả. Con rồng đầu tiên đã dành cho bên phía của VICIGAMING. Còn bây giờ thì vẫn chưa thấy một ai xuất hiện. Rumble trong tay của Long, anh ta vẫn chưa xuất hiện tại đường dưới này mà vẫn đi cùng với Rek'Sai để có thể cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm trong khu vực rừng. Ping ở trên rồi. Và ngay lập tức thì có những cái cú ping đến từ cái trụ trên của bên phía VICIGAMING cũng báo hiệu rằng là gần như là không có kiểu không phát hiện ra được một ai trên đường trên cả. Rumble sau khi về nhà thì bây giờ đã quay trở lại lên với cái đường trên của mình rồi và đổi đường trở lại với bộ đội xạ thủ của cả bên. Rõ ràng là một cái kèo Urgot với lại Nautilus đấu với lại cả Sivir và Arista thì kèo này nó khá cân. Sivir thì vẫn có những lợi thế hơn Urgot, đó là cái việc mà Urgot tầm bắn khá ngắn 425, nhưng mà cái một vị tướng như xạ thủ như Urgot thì lại phụ thuộc vào cái lượng sát thương kỹ năng nhiều hơn là cái lượng trong tay. Thế nên là chỉ cần những cái tình huống như thế này anh ta bắn trúng cái lựu đạn ăn mòn. Thế là như vậy thôi, chỉ cần đứng một chỗ và những cái quy tiếp theo của con nó sẽ như một cái lời cập nhật tìm thẳng đến vị trí Sivir, và một cái khiên phép của Sivir thì chỉ có thể né thôi cho mình một quy thôi, và cái E nữa. Ở level 1 những người chơi Sivir thì thường cộng cho mình đó là một điểm ở trên khiên phép. Ở level 1 thì khi mà hồi chiêu rồi thì cái thời gian hồi của khiên phép nó rơi khoảng tầm 18 đến 19 giây, và trong 19 giây đấy khi mà sau thì đó là cái thời điểm mà hai thành viên xạ thủ của trận kiểu up có thể tận dụng cái khoảng thời gian đó để câu máu cũng như là lấy đi được một cái lợi thế nào đó trước LS với Sivir này. Đường giữa thì Xiao Yang và Hetong đang có những pha trò chuyện với nhau, và tất nhiên là Özir ở một mảng đó thì vẫn có được những lợi thế nhất định. Một vị tướng mà có khả năng điều khiển con lính cát để cấu diễm máu từ xa mà không cần thiết phải vào. Tốc biến lên hất tung được Scat và đẩy về. Scat bị đấy rồi, bị kiếm thức rồi. Bây giờ Scat bị dồn sát thương, có dịch chuyển đường trên của Long, nhưng Scat đã lên bảng điểm số trước rồi. Chiến công đầu dành cho Dandy. Mata bị dính tiểu đốt, Mata phải nằm xuống, nhưng đây là Long. Long lên bảng điểm số tiếp theo với mạng dành cho LS. Một tình huống thi đấu tốt của các thành viên bên phía của VICIGAMING, và chỉ mất đi đúng một mạng của Mata mà thôi. Mata anh ta bị dính tiểu đốt và trong đó tất máu thôi, nhưng đổi lại đó là hai mạng, một mạng sát thủ và một mạng trên bên phía của up. Zone away hard from this turret and deny a lot of minion experience. Not going to go to Urgot. Level 6 to 4 already is the Sivir against the Urgot. Cái trụ đường giữa này vẫn chưa được lấy đi. LS vẫn muốn để lại cái trụ để cho đẩy lính lên và cũng như là đi đường lại vị trí của Scat dễ hơn. Tất nhiên là khi mà Scat đã ra rồi thì rõ ràng là không nên. Ơi trời ơi, biến về trong cái bụi này và tự tin rằng khi mà có cái mắt tím, khá tự tin khi có mắt tím, thế nên là sẽ không có một ai phát hiện ra, nhưng LS vẫn bị dính cái mỏ neo ngàn cân đến từ vị trí của hớt. Đường trên thì đã được lấy xong rồi, và bây giờ thì carry Long đang có lợi hơn một chút so với carry. Khống chế được cái sức mạnh của Na lúc trên điểm đầu trận thì sẽ khiến cho up
họ có một cái giai đoạn giữa trận dễ thở hơn rất là nhiều. Ghana ở giai đoạn giữa trận khi mà đã lên xong cho mình được một món đồ thủ cũng như một trang bị tấn công rồi, thì gần như lúc đó là lúc mà Ghana mạnh nhất ở thời điểm giữa trận. Tất nhiên là về cuối trận thì khả năng tanh tôi cũng nói rồi, khả năng cái sức mạnh của Ghana như nào thì tôi cũng không muốn nhắc đến nữa rồi, các bạn đều biết cả. Nhưng tất nhiên là vào cái thời điểm giữa trận khi mà những cái pha giao tranh liên tiếp nổ ra, cùng với đó là những cái cái khả năng kiểm soát mục tiêu lớn, thì rõ ràng là với một Ghana khi mà đã có một cái lượng sức mạnh nhất định rồi thì anh ta có thể làm thương cho đồng đội, chịu hết sát thương, và tất nhiên là với VICIGAMING họ chỉ trông mong một điều đó thôi. Với khả năng cấu máu từ xa, có đơn mục tiêu, có cả diện rộng đến từ vị trí Vladimir của Nepal, cũng như là cái khả năng gây sát thương vào combat tương đối lớn đến từ nảy bật, đến từ boomerang của Sevilla, thì rõ ràng là bên phía VICIGAMING họ chỉ cần đó là việc những vị trí tanker trong đội hình có thể làm tốt nhiệm vụ của mình, đó là chống chịu sát thương, để cho LS cũng như là Nepal luân phiên nhau xả sát thương vào combat. Mà nói thế thôi chứ còn tất nhiên là các thành viên của bên phía họ sẽ phải rất bên phía của VICIGAMING họ sẽ phải rất cẩn thận trong tình huống mà xạ thủ bên phía up, đó là Scat, anh ta dùng cái chiều cuối. Cái chiều cuối của God là một trong những chiều cuối mà tôi đánh giá là nó khá nguy hiểm, áp 130 chiều cuối áp chế mạnh nhất lên điện thoại. Sau đó trước đó là của Mazaha cũng như là của Wick. Nhưng còn cái đổi chỗ của God thì ngoài cái đổi vị trí ra thì nạn nhân sau khi mà bị chiều cuối còn bị làm chậm nữa. Đường dưới được lấy xong một cách rất thành công rồi. Tôi vừa thấy được đó là việc mà Scat lại vừa nằm xuống mạng dành cho LS, và bây giờ thì tôi không chưa biết được tình huống rồi như nào để ăn mạng đấy. Hãy cùng xem lại xem nào. Tôi giật và tôi sẽ chuyển 480 vậy. 3 thành viên bên phía VICIGAMING họ đang lấy cho mình cái trụ đường dưới này. Vừa rồi thì sao nào, vừa rồi thì như là có một tình huống mà bên phía của các thành viên VICIGAMING LS mất cho mình chiều cuối rồi. Tôi dự đoán rằng đó là việc mà LS đã bật cho mình chiều cuối lên để giúp cho những người đồng đội mình truy đuổi, săn đuổi vào cái vị trí của Scat, và với một tính nữa God thì khi mà 3 thành viên của VICIGAMING dồn ép như thế thì anh ta cũng không thể làm gì được. Đó, 3 thanh niên bên phía của VC họ đang đứng ở trong cái khu vực này chờ đợi Scat ra. Scat đang sắp ra rồi, đang đi nữa, bắn một cái lựu đạn ăn mòn vào trong bụi để check, nhưng tất nhiên là không dính ai. Con rồng thứ hai của trận đấu nó đã ra đời, và bây giờ thì làm sao đây? Lúc nãy thì thực ra thì cái chiêu bài ăn dầm sớm của VICIGAMING đến giờ nó đã phát hiện hiệu quả khá tốt rồi, khi mà Danny trong tình huống cùng những người đồng đội của mình đã ăn được trong con rồng đầu tiên. Còn bây giờ đây là con rồng thứ hai đấu, chênh lệch về lượng tiền đến thời điểm hiện tại nó là hơn 1.000 tiền tại tuyển thứ 10 này. Nó cũng là một con số nó tương đối đáng phải nhắc đến trong điểm thứ 10. Có lẽ là tôi sẽ đổi từ những khác như thế nào, chứ cái này thì Speaking of massive civ as well. Yeah, out of control. Only a phage plus a tier to the BF sword berserker's creeps, and of course the Avarice blade there as well. Things going fantastically this game for Endless, as long as just hanging out with a pretty big enemy minion wave here on the top side of the map as carry comes through, just to try and hold this one off. He's going to try and push it to the tower and stop Long from freezing it as much as possible. Đường trên thì The Long đang cố gắng để phòng thủ mình những cái đợt đánh cao này, và có thời gian mà carry anh ta near the dragon pit. ra ngoài They don't want any control of it going in favor of unlimited potential. Vici want this nhưng bây giờ khoan nhắc đến just cái running around. trên thì bây giờ các thành viên của phía VICIGAMING họ đang tập trung ở khu vực rộng. LS và cả Mata đang đẩy đường ở dưới này. The cannon creep to go. Cái việc mà lấy đi cho mình lots of pressure here, of course. If Civic can do anything, she can push minion waves, and this inner turret is going down very, very quickly. Sketch doesn't want to spend too much time underneath that one. He knows exactly what happens if he does so. Man, Vici, lots of map pressure so far. Both outer turrets in the bottom lane have fallen down. Con rồng này đã được ăn từ đây. It's crazy to think that the amount of pressure that is being placed in the bottom right now is
essentially the only lane that has actually had pressure. Yeah. Logic almost dictates that a Rek'Sai should be there from start to finish to answer this, because there's nowhere else for the Rek'Sai to be, and all he has really been doing is farming. Yeah, 51 CS to 28. It's definitely been farming. You can say that again, but hasn't really netted them too much. Is Vici going to be able to take their second dragon here at 12 minutes into the game? Carry just bouncing over the top of Heart. Wants to find the stun. There it is. As Zhang, he heads over the wall at the same time. There's the depth charge. Amy flashes forward, wants to try and find the knockup. There's the equalizer. Carry is most certainly dead. That was so many abilities just to kill that. They made sure that he was dying, and they do get him in the end, so they managed to pick up the kill, and it's going to stop them from wanting to get the mid-turret, and I'm saying that as they rotate towards what looks like to be either a bait for the Ergot or the bottom turret as a team. Siva's probably going to ult now. Yeah, they're heading lao thẳng nó rồi, búc tốc rồi. Scat có chiều cuối, anh ta bị kiệt sức và bây giờ thì đẩy ra. Có tận tình bóng dáng của Danny và chắc chắn là xạ thủ của bên phía ấp phải lên bảng điểm số cho chúng vừa rồi. Khi mà 4 thành viên VICIGAMING họ dồn thẳng vào vị trí thì rõ ràng một cái chiều cuối của Rod là không đủ. Yeah, that's not something you often expect. They had the mid outer turret completely available, but because Carry has died, the next reaction was, well, we can't siege mid anymore. They've got the numbers. Let's just kill Sketch again. Yeah. And they're really enjoying killing Sketch thus far. Yeah, they most certainly seem to be working out exactly how that one works. And look, if you found something that you're capable of that seems to be winning you a game, you may as well just keep doing it. Well, that makes perfect sense. I can't argue with that. Yeah, it's just logic, man. Yeah, tôi cảm giác rằng là trong những phút vừa qua Jiayang able to clear out this mid lane as well. We haven't really seen too much from the mids, but they're very, very close as far as the farm is concerned. Same score, so not too much to write home about here, as the Trung does have that Negatron close in his back pocket. Probably the Abyssal Scepter going to be coming through after that Will of the Ancients, which is just such a fantastic item for Vladimir to have. Yeah, definitely is. Both mid laners at the moment. We know Hotline loves to scale into the late game and start ramping up with more control mages. So I guess Vladimir, while he doesn't have the control of your normal Lissandras or Xerath that we like to see him play, still scales very well, and it suits Hotong's playstyle to a T. He's going to sit there and scale. We know Jiayang loves the Azir. I think third game now in the 4 games that he's played where he's been Azir, only banned away. Yeah, banned away in the last one. So he likes to scale as well. Azir needs that scaling, so Jiayang clearly likes scaling. Seems to be scaling is the thought for both of these sides. But of course, Jiayang just, this is one of his comfort picks. He's more than happy to grab that one. Of course, Will the Ancients now completed by Hotong. Blasting one to all of Jiayang's items here as Endless with a beautiful spell shield means that Heart's not going to find the dredge line. One of the nice things about the dredge line is that it's very predictable as a Sivir. It has the animation prior to actually throwing out, so you can always react to it. It's not like the piercing light of the Lucian Q. Yeah, well, exactly. So they're making that work out for him. Of course, Endless's spell shields have been very, very good so far this game. But Vici with a slight lead, but not really much to write home about. Is it a mistake leaving Endless here in this bottom side? He's going to get here. There's a really nice Evo by Jiayang, able to take a bit more damage there from that. Không chỉ có carry dịch chuyển xuống thôi, còn Long quyết định là ngừng dịch chuyển cái vừa rồi. Bây giờ thì 3 thành viên của VICIGAMING 4 5 rồi và and Amy, you're dead as well. Heart in so much trouble. Tides of Blood not going to quite find him as Vici. Một tình huống mà tôi nghĩ rằng dịch chuyển đường trên đến từ vị trí Rumble là cần thiết, không hiểu vì sao Long Flick là hủy cái phép dịch chuyển đó và như vậy anh ta đã đem lại cho một đội They just have the numbers advantage. If you were long right now, you'd probably be regretting cancelling the teleport. Và sau khi lấy cho mình cái trụ thứ hai được giữa xong bây giờ các thành viên của Unfortunately, the carry continuing his teleport, I should say, managing to come in, having the numbers advantage, and not hitting an item spike, but just being so far ahead in items over Sketch is Endless. The amount of damage that they're doing is comparably so much greater that they can continue to just convincingly push objectives down. It's now 4-1 in turrets and 6-2 Yeah, Sketch not even with the mana being completed just yet, so none of that extra mana translating into sort of extra damage whatsoever. Hotong finds his way back into this lane here at the same time. 1-0-2 now with a CS advantage, and you can see more than happy to go aggressive here on Jay. Yeah, it's quite difficult for the Azir
this stage to just consistently trade Vladimir with một trong những vị tướng có khả because năng of the khủng hoá đường khá sustainment tốt of đến Vladimir từ has. thị It trường goes máu without mình. saying Còn that cái khả năng dồn if sát you do thương chẳng prolonged kém ai cả amounts of trades, đến từ cái thị it's not trường going to máu. work in your favor against the Vlad, so you need to bide your Rõ time, ràng trong cái kèo đấu show này là một cái kèo respect đấu to mà his đến damage thời until điểm you're going to đang all tự in làm him. khó mình. Yeah, just certainly make sure if you're going to be doing damage to Vladimir, chunk him out completely. Vị trí xạ thủ của God thì vẫn chưa lên xong được những cái món đồ cần thiết, phát triển món đồ nhỏ lẻ thôi. Còn bây giờ là Long và Emi cả Hớt nữa. Hớt kéo cái mỏ neo thì không trúng. Long đang sấy và bây giờ thì sao đây? 4 đánh 3, còn Vladimir đã xuống rồi. Đầy đủ hết rồi, Gna một mình đẩy được trên. Như vậy là chủ đội trụ. Như vậy là chủ đội trụ này các thành viên của mình So that's a 1-for-1 trade there as far as these turrets are concerned. 5,000 gold still the lead here for Vici. 2 dragons to 0 as the dragon is going to be up in another 40 seconds. Vici probably want to pick that one up as well. Really keep this 5th dragon as và a win con condition Baron available này to them. thì They 1 definitely phút want 30 to giây get this nữa. third dragon, and Cariol thought Bây he giờ might have started a thì recall after getting the turret, cái gọi là cái so thời that he điểm can rotate and get căng back here, thẳng but nhất nó instead đến he's đây. going to push it to Chênh that lệch về tiền turret giữa before VICIGAMING và recoiling. Up nó Rumble has to đang là answer now, 5.000 and with tiền Dragon up in của 20 18 này. seconds, Nars Tất going nhiên to get là there trong right on time. Yeah, 3 making năm sure nữa, that someone khi has to be mà in Baron that top đồng side ra of the map, and of thì course đó là Long trong doesn't cái have trận the mà teleport cân available bằng thế just này. yet. Mata Tôi nghĩ rằng nó heading là back to base now after Baron getting some cũng như là wards nó down sẽ as góp Long phần, nó sẽ là gonna một hold nhân this tố one để tạo off ra the sự khác turret. biệt giữa chiến thuật của cái đội cũng With như Amy chiến trận. does have Void Rush, so of course can get around that dragon pretty Tôi quickly, nói but cái there's bằng ở đây là only bởi vì one là turret mặc available dù to, up họ tunnel, thua sorry, available VICIGAMING đến 5.000 to tiền, us in a weird nhưng spot, ở isn't it? cái It is trụ in a nữa, very weird nhưng mà spot. thời điểm hiện tại thì các thành viên của Up, cái đội Vision. hình UP actually with a lot of deep vision họ here vẫn không phải là available một to đội them. They'll hình know có thể exactly yếu what thế Vici hơn are rất doing. nhiều so với VICIGAMING, They do và head chưa around kể đó là there. việc mà các thành viên bên phía của This Up should đều đang most có likely be an những lượng đồ nhất uncontested định rồi, dragon, có những solely lượng because of the farm fact cũng that như lượng Rumble đồ doesn't have khá ổn. teleport. Thế nên là tôi nói là cái trận nó vẫn đang cân bằng, Yeah. nó vẫn đang cân bằng. There's no way for Con him rồng to thứ get ba được lấy đi rất too nhanh, risky. và He tất nhiên là hints với cái con bài everywhere. đen Ward đi control, just look với at the con bài minimap for a Nunu cho second. phải đen đi này Really thì taking việc ăn where rồng the red chưa bao giờ wards dễ are dàng here như from thế với các thành viên VICIGAMING. They're VICIGAMING. not Và bây defensive, giờ thì cần phải có một completely đột biến offensive, đến and they're từ the ones giao controlling tranh the middle Baron hay area. gì So đó thì while the thật wards sự from là mới có thể nói Unlimited Potential khẳng định are chắc chắn still rằng offensive là wards cái from chiến where they invaded before, it's not going to reveal the dragon, cái it's trận not going nó to thật reveal sự là đang anything thử of any substance because they're not near that area. các thành viên của VICIGAMING bây giờ họ đang tập trung đẩy đường và một mình Heton ở đường giữa, còn ở đường dưới thì là 3 thành viên. So nice item spike there for the Vladimir. And when you're sort of a short range mage here as well that wants to do consistent damage, the Scepter is just such a good item. Infinity Edge completed by Endless here at the same time, so some real item timings to come down for Vici. Rất nhiều. Và tất It nhiên looks to là me that they're just starving out unlimited potential. This is Dandy's Nunu doing exactly what Dandy's Nunu wants to và do khi every mà đã Yeah, gây that's được, right. They are tức starting là to gây áp lực starve lính them lên out đường at dưới the rồi, moment. They've got các control. thành viên của They haven't VICIGAMING initiated this họ Baron. lao It is thẳng ra completely khu vực out of hàng vision. Baron Seems like và they know. có những cú binh đến từ Even the VICIGAMING mà absolute thôi. G going down in Tuyệt rushes. đỉnh băng giá Yeah, và they're trying to Baron get nó rid of còn it as quickly 4.000 as máu, possible. Only down to 3.500 4,000 máu. health now. Rek'Sai đang đuổi vào 3,000 vị trí here. của Mata They're not và anh gonna ta có make nhận it ra here hay in không? time as the Baron. It's Câu most trả lời là anh ta definitely sẽ gonna nhận fall ra down. được, The nhưng bây giờ Equalizer đã quá muộn tries to rồi. do some work Long here, bị but kiệt Long sức, maybe a little bit Long bị early dồn on sát that thương, one as he's Long gonna dính fall cả down tỷ very, triệu very máu low. lên bảng Has to số là get chắc out of chắn there. rồi. Endless LF with the thì depth dính charge chung on cuối a nice spell của shield. Nautilus không Gonna được try chơi, and stop nhưng Hớt phải nằm something, xuống but Heart's gonna và fall đây là down cái here. Amy nữa. Nice headbutt. Gonna get Amy out Double of kill the dành cho xạ way. thủ bên phía And man, của Vici able to turn around what was a VICIGAMING difficult fight. và Sketch Giao and Giang Giao đã Yang gục được sort carry of rồi, hanging around the backside, không but sao cả. Carry, he Mục just đích zoned them của out VICIGAMING trong trận đấu vừa rồi, completely. trong cái pha vừa rồi đã thành công, đó là việc mà họ lấy thành công cho mình cái bồ lợi Baron. They managed to zone out. Carry did what he had to do. He was up against the carries of the opposition team, funnily enough, and what was essentially happening was the Sivir was kiting back, and the rest of the VICIGAMING side were just doing as much damage as possible to those tanks. Yeah, by the time that they finally went down, Rumble was already out of the equation, blowing up almost instantly. They just got it. They got the Baron buff. They had the number advantage because Carry was zoning, and then it was just a free fight from there. Yeah, it was really well done. Really decisive Baron here at the same time. Let's have a look at it again. Yes, a very standard, instantly going on to Long. They need to get him out of the equation. Tốc biến đi để né và Carry đã quá ham đuổi vào vị trí của Long. They have Sivir using the spell shield smartly, and the rest of the side of VICIGAMING just kiting back and keeping the Sivir alive, the biggest damage source there. All Carry had to do was sacrifice himself for as long as possible to save his Sivir. And Trung now with a massive amount of minions, all with that Baron buff as well. And
he does not look too scared. The fact that there's 5 members chasing after him here. He doesn't have the ghost. Does have the flash if he wants to use that one as Bull comes through. Martyr and Carry though, they're around. Carry about to take down Meganar as well. Hetong is going to get flashed over the wall into the enemy base, which is an odd use of that summon as well. There's Endless and Dandy. They're ignoring everything. Blood Boil Sivir taking down this inhibitor. Dandy decides to stay around as Amy lên bảng điểm số này, tuyệt đỉnh băng giá của Danny và ngay lập tức thì double kill một lần nữa dành cho Endless và đây là triple kill. Người cuối cùng còn sống bên phía up đó là Scat, nhưng double kill dành cho Carry và quét sạch đầu tiên của cái game đấu này, nhưng nó cũng là dấu chấm hết dành cho up tại game đấu thứ 2 này. Man, Sivir seems to be the MVP champion of the LPL so far. I mean, I know it's been 2 days, but she has been carrying her team. Every single game that we've seen the Sivir picked in, they've been 2-0 roughly in laning phase alone. The support that Sivir are getting, we've seen the Nunu and the Nautilus just on the back of the Sivir this entire time. The pushing power, the teamfight utility, everything that the Sivir does, the underrated amount of damage, it's just it really enables your team to do so much more. Yeah, it's really beautiful play so far, but Vici, yet again, turning another series into a 1-for-1. They seem to be tying a whole lot. We'll see whether they can pick up any 2-0 victories moving forward in this one, but man, it seems like unlimited potential. They came out very, very strong, but fell apart there, and I have to say that Sketch just didn't look as comfortable. The biggest thing was that they got to the team fighting stage in game 1. Unlimited potential have a really strong team fighting stage. They seem to have out-team fought even the likes of VICIGAMING right there. And the problem with that last game, VICIGAMING won in laning phase. The Sivir got 2 turrets, they got the 2 mid-turrets straight away. The Dragon control, everything was in the early game stages that snowballed a win for VICIGAMING. There was no real team fighting. Yeah, there wasn't really a whole lot that unlimited potential could do. But ladies and gentlemen, we still have a massive day of LPL to come. Of course, after this very short break, it's going to be World Elite taking on Snake. Don't go anywhere. Chúng ta có thể là xem một trận số mắt hấp dẫn. Và ngay sau cái trận đấu giữa SKT1 và Sonic Bomb thì rất vui khi mà được gửi đến các bạn cái trận đấu giữa VICIGAMING và Kính vào lúc 18 giờ trên sóng của Game TV ngay sau trận đấu SKT1 và Sonic Bomb, Sonic Bomb. Và bây giờ hãy cùng gặp lại anh GD. Đấy, anh sẽ gửi cho các bạn cái trận đấu giữa Teamwork Elite và Snake Esports, trận đấu tiếp theo trong ngày thi đấu thứ 3 của giải LPL mùa hè 2015 năm nay. Và tất nhiên rồi thì đây là thời điểm là 1:30 rồi và trận đấu giữa Teamwork Elite và Snake Esports nó sẽ diễn ra trong khoảng 2 game. Và chính vì thế thì tôi chắc chắn là 2 game rồi và tôi nghĩ rằng là có lẽ game đi cũng chỉ gửi đến các bạn từ game đầu tiên thôi. Còn game đấu tiếp theo, game đấu giữa SKT1 và SKT thì game đi tiếp sau sẽ sang bên Hàn. Sau đó thì sau trận đấu đó thì chúng ta đến với trận đấu giữa VICIGAMING và Kính. Một trận đấu ngày mở màn của tất cả những ông lớn đến từ giải LPL. VICIGAMING họ vừa vô địch giải MSI xong và bây giờ thì họ đang chỉ có một trận đấu đầu tiên để có thể một lần nữa khẳng định sức mạnh